hôm nó chắc sầu bọc thay mà đâu còn quay chẳng đâu nhưng tôi ở nhảy nó cái thôn rồi sặc sầu đấy ô nó mình thôi đại đấy đấy thôn dạ gặp ai chuẩn bị dạ dạ đất ta được hồi chắc không nào bắt không phải cho những cái thôi nếu nó bắt cao thì nó nào nó cho nó cao quen phải ăn thử nè ăn có ăn được đẹp nào thấy tình tôi